I know you belong. 10 tuổi á, 10 tuổi chắc khoảng tầm lớp 5, lớp 4, lớp 5 thì lúc đấy kiểu nói chung là phải học khá là nhiều nên là, nhưng mà hồi đấy lại rất là lười nên là muốn nói lại là học chăm hơn nhá. Sau khi sống gần 20 năm thì ta nhận ra là cuộc đời nó sẽ luôn đi theo một cái hướng mà khiến cho mình thấy quá khứ của mình thật là đẹp ý. Nên là tốt nhất là sống ở thời điểm nào thì trân trọng thời điểm đấy thôi. Don't be so panic về các bạn bè xung quanh nhá. Mình nghĩ là tại vì ta bị traumatized từ bé. Nên là bông lên lớp 6 bông ở lớp 5 và lên lớp 6 đừng quá panic về một cái gì đấy. Đừng quá đặt nặng về vấn đề điểm số này, học tập các thứ ấy. Mà cũng nên kiểu làm những cái khác nữa kiểu đấy. Nói chung là tại vì sau này càng lớn lên thì càng nhận ra là kiểu điểm số các thứ nó cũng sẽ không phản ánh được cuộc sống của mình sau này thế nào kiểu đấy. 10 năm trước, tớ vẫn còn là một đứa trẻ 10 tuổi. Thời gian trôi nhanh rồi đấy, nhoáng cái đã 20 rồi. Tớ may mắn được sinh ra trong một gia đình phải nói là thuộc dạng rất gần gũi và thân thiết với nhau. Vậy nên tuổi thơ của tớ đúng ra được kéo dài tới tận khi tớ tốt nghiệp cấp 3 cơ. Tớ vẫn là trẻ con khi ba mẹ tớ vẫn đèo tớ đi học hàng ngày. Tớ vẫn là trẻ con khi tối nào cũng nằm tâm sự với mẹ trước khi đi ngủ. Rồi tớ đi du học, và đó lúc tớ nhận ra bản thân tớ không còn bé nữa. Tớ nhớ một bài hát với một câu hát như thế này: nhiều lúc ngồi suy nghĩ, nhìn bạn bè xung quanh đang trưởng thành với những guồng quay mới của cuộc sống, tớ lại thấy mình vẫn trẻ con quá. Tớ mới chấm chân vào cuộc sống của người lớn thôi mà tớ đã không chịu nổi được áp lực rồi. Những lúc như vậy, chỉ ước gì cũng giống như câu hát kia, mình được lạc vào Neverland mà cứ kẹt mãi trong tuổi trẻ con thì tốt biết mấy. 20 tuổi, độ tuổi mà cũng gọi là lớn phết rồi đấy. Tớ nhận thức được rằng từ giờ tớ sẽ phải cố gắng trở nên độc lập hơn, cứng cáp hơn trước thế giới nghiệt ngã này. Nhưng mà bi kịch lại ở chỗ, tớ coi mình là một đứa mộng mơ, mà những đứa mộng mơ thì chỉ là những kẻ khờ mà đúng không? Người ta nói rằng phải thực tế lên, không thể dựa vào mơ hão để sống được. Chăng đó cũng là lý do mà càng lớn thì chúng ta càng ít mơ mộng nhở? Hay phải chăng do chúng ta đã quá bận rộn nên quên mất cách để trở nên mộng mơ? Tớ bắt gặp trên dưới 10 lần ánh mắt tớ lạc vào một ô cửa sổ đầy nắng. Nhớ về hồi tớ còn học ở Chu, mọi thứ vẫn mới như ngày hôm qua vậy đó. Rồi lại giật mình, nhận ra đã tốt nghiệp được 2 năm rồi. Hay tớ bắt gặp một bản thân đang rối bời vì deadline, ngồi thẫn thờ ra suy nghĩ về những năm tháng còn ở bên ba mẹ, không phải lo lắng một cái gì cả. Đã qua rồi cái thời mà tớ có thể xem, có thể nhìn ngắm, có thể thoải mái nhận định về một cái gì đó mà không có sự can thiệp của con mắt phân tích của người lớn. Tớ 20 tuổi rồi, nhưng nếu để cho tớ nói xem là bản thân bao nhiêu tuổi đấy, thì cảm giác vẫn như thể một đứa trẻ lên 10 vậy đó. Và đứa trẻ trong tớ đó vẫn đang sợ hãi khi phải đối mặt với hiện thực rằng bản thân nó đã đến tuổi trưởng thành rồi. Tớ cũng thích lớn lên chứ, để ba mẹ tớ còn được nghỉ ngơi này. Tớ cũng thích lớn lên để được tự do làm những việc mình muốn. Nhưng làm người lớn đồng nghĩa với việc nụ cười cũng không còn luôn luôn hiện diện trên môi. Làm người lớn đồng nghĩa với việc tớ sẽ phải đối diện với hàng trăm những bộn bề không tên trong cuộc sống. Làm người lớn là sẽ không được làm những điều ngây ngốc hay là trẻ con nữa. Người lớn là phải đĩnh đạc, phải chín chắn. Người lớn phải cứng rắn, phải chăm chỉ, phải giả vờ như mình vẫn ổn. Trở thành người lớn đúng là phải cứng cáp, phải chín chắn. Nhưng điều đó không ngăn cản chúng mình làm những trò ngu ngốc một chút, hay chỉ là khóc thật to khi cảm thấy buồn. Mỗi chúng ta càng lớn sẽ càng phải đối diện với những sự thật tàn nhẫn của cuộc sống trưởng thành. Nghe thật vất vả quá, nhưng tớ hay cậu thì đều không thể thay đổi quy luật của tự nhiên. Tớ nhận ra rằng nếu tớ cứ mãi kẹt trong thế giới tuổi thơ,
tớ sẽ không thể hạnh phúc với bản thân của tớ ở hiện tại. Tớ từng đọc ở đâu đó người ta nói Peter Pan thực chất là một người rất cô đơn, không dám đặt chân vào thế giới người lớn. Vậy thì thay vì trốn tránh sự thật rằng mình đã lớn, thì hãy cho rằng mình sẽ cố gắng giữ cho mình một tâm hồn trẻ trung chẳng hạn. Hay là thay vì tránh xa nỗi buồn, thì đôi khi buồn một chút cũng không sao cả. Tớ tin rằng trong mỗi chúng ta đều có một đứa trẻ, và chúng ta không thể ngó lơ nó được. Phải yêu thương và bảo vệ đứa trẻ đó bằng mọi giá. Chính vì chúng ta thường xem nhẹ đứa trẻ và những áp lực của cuộc sống đã khiến đứa trẻ trong chúng ta bị đè nặng và khiến chúng trở nên mỏng manh và dễ vỡ hơn bao giờ hết. Chính những lúc ấy, chúng ta lại bắt chúng phải mạnh mẽ lên, thay vì dạy cho chúng làm cách nào để vượt qua. Cứ dần dà như thế, con người rơi vào vực thẳm tâm hồn mà không hề hay biết. Hôm nay có thể cậu đã vất vả rồi. Khi về đến nhà, hãy thả cho đứa trẻ đó được tự do. Hãy dành cho bản thân thời gian để lắng nghe đứa trẻ trong mình, chấp nhận và bao dung với chúng. Dù có muốn chấp nhận hay không thì những đứa trẻ đó cũng là những mảnh ký ức và là một phần không thể tách rời khỏi chúng ta. Tớ và cậu đều có thể là những lost girl, lost boy ở Neverland. Nhưng rồi cũng sẽ đến lúc phải về nhà, phải trở về bên gia đình, bạn bè và sống với thực tại. Vậy thì chúc những đứa trẻ ở trong tớ và cậu sẽ luôn được vui vẻ và hạnh phúc nhé. Cảm ơn cậu đã xem đến đây. Mặc dù có thể những điều tớ nói thì nghe chả có lý gì hết cả. Nhưng dạo gần đây khi tớ hoảng sợ trước áp lực của cuộc sống, tớ nghĩ rằng tớ muốn làm một thứ gì đó để chúng ta cùng nhìn ngắm lại bản thân và sẽ sẵn sàng đối diện với áp lực mà không đánh mất niềm vui và sự hạnh phúc của bản thân mình. Chúc cậu một ngày vui vẻ nhé.